Xin chào, video này không dành cho những người yếu đuối hoặc chỉ thích nghe lời nịnh trong 40 giây. Tôi sẽ đánh thức não của anh trước khi anh mất hết tiền và cả lòng tự trọng. Bây giờ tôi sẽ hỏi anh 5 câu hỏi. Đừng biện minh, đừng tự lừa dối mình. Chỉ cần trả lời thật nhanh trong đầu của anh. Câu hỏi thứ nhất, có khi nào vợ anh đột nhiên trở nên quá dịu dàng không? Cô ấy mặc đẹp hơn, nấu những món anh thích, cư xử khác hẳn ngày thường. Và ngay sau đó, câu nói quen thuộc xuất hiện: anh ơi, mẹ em. Anh nghĩ đó là trùng hợp sao? Không, đó là một cái bẫy tâm lý. Câu hỏi thứ hai, anh làm việc cực khổ ở Hàn Quốc, ngày nào cũng làm việc mệt mỏi. Nhưng nếu anh không gửi tiền về cho gia đình vợ, anh có cảm thấy mình giống như một người chồng xấu hoặc một kẻ có tội không? Tại sao anh phải gánh tất cả vấn đề của gia đình vợ? Câu hỏi thứ ba, số tiền anh gửi về Việt Nam, anh có bằng chứng nó thực sự dùng cho viện phí không? Hay nó trở thành chiếc xe may mới của em trai vợ, hoặc gạch xây nhà mới, anh thật sự không biết sao? Câu hỏi thứ tư, anh đã từng nói không với yêu cầu của gia đình vợ chưa? Chỉ một lần thôi, hãy nghĩ. Mỗi khi nghĩ đến việc từ chối, anh đã sợ rằng vợ sẽ nổi giận hoặc đòi ly hôn. Và bây giờ câu hỏi quan trọng nhất, hãy nhìn vào gương tự hỏi chính mình, anh có phải là một người chồng được tôn trọng không? Hay chỉ là một cái máy ATM sống của gia đình? Anh thấy khó chịu không? Nếu có thì chúc mừng anh. Trong mắt những người thực dụng, anh vừa được đăng ký thành một con cừu hạng nhất. Đừng nhìn tôi, bởi vì từ bây giờ tôi sẽ bóc trần sự thật đằng sau chiếc mặt nạ đó. Đừng ngây thơ nữa các anh, hãy tỉnh táo lại một chút. Cái gọi là vợ hiền dâu thảo mà nhiều anh tự hào khoe với bạn bè, đôi khi chỉ là một chiếc mặt nạ rất đẹp. Các anh đã bao giờ tự hỏi một điều chưa? Tại sao cô ấy chăm sóc anh rất chu đáo, nấu cho anh ăn, chờ anh đi làm về, lo cho anh từng bữa cơm, từng giấc ngủ? Các anh nghĩ đó là tình yêu. Có thể, nhưng cũng có một khả năng khác. Cô ấy nhìn thấy anh một tương lai kinh tế, không chỉ cho cô ấy mà cho cả gia đình ở quê. Ở Việt Nam có một câu nói nổi tiếng: thả con săn sắt bắt con cá rô, nghĩa là chấp nhận cho đi một chút để đổi lại thứ lớn hơn. Một nụ cười hôm nay, một bữa cơm ngon, một lời nói dịu dàng. Đôi khi đó không chỉ là tình cảm, đôi khi đó là một khoản đầu tư. Khi cô ấy nói anh ơi em nhớ nhà, em thương bố mẹ, các anh nghĩ đó chỉ là cảm xúc. Có thể đúng, nhưng đôi khi đó cũng là một tín hiệu từ quê nhà rằng đã đến lúc gửi tiền. Và nếu tháng này anh không gửi, hãy tưởng tượng điều gì xảy ra. Không khí trong nhà sẽ thay đổi. Người phụ nữ dịu dàng hôm qua đột nhiên biến mất, thay vào đó là một người hoàn toàn khác. Trong một số nhóm phụ nữ Việt ở Hàn Quốc cũng có những cuộc nói chuyện rất thực tế. Họ nói với nhau rằng đàn ông Hàn Quốc rất chăm chỉ, và nếu biết nói đúng lúc, sự hỗ trợ tài chính sẽ đến. Không phải lúc nào cũng vậy, nhưng những câu chuyện như vậy không hề hiếm. Trong những trường hợp như vậy, người chồng không còn được nhìn như một người bạn đời, mà giống như một nguồn hỗ trợ kinh tế. Nghe có vẻ tàn nhẫn đúng không? Nhưng nếu anh không hiểu điều này, anh rất dễ trở thành một phần của một câu chuyện quen thuộc mang tên tình yêu quốc tế. Vì vậy, trước khi quá muộn, hãy mở mắt ra và nhìn mọi thứ một cách thực tế hơn. Anh có bao giờ tự hỏi tại sao vợ anh luôn cầm điện thoại 24/7 không? Cô ấy không chỉ đang xem phim hay lướt mạng đâu. Nhiều khi cô ấy đang trò chuyện với gia đình ở Việt Nam. Các anh gọi đó là gia đình vợ. Nhưng trong một số trường hợp, nó vận hành giống như một hệ thống kinh tế nhỏ. Và trong hệ thống đó, anh chính là nguồn tài chính quan trọng. Anh có biết trong mắt bố mẹ vợ vị trí của anh ở đâu không? Đừng vội nghĩ rằng mình luôn là con rể quý.
Trong một số gia đình, thứ bậc được nhìn rất rõ ràng và tiền đôi khi trở thành một thước đo của sự tôn trọng. Khi vợ anh gửi tiền về, cô ấy được xem như một người hùng của gia đình, người đã giúp đỡ cả dòng họ. Còn anh thì sao? Trong nhiều trường hợp, anh chỉ là một cái tên đứng phía sau, một người đang hỗ trợ tài chính cho hệ thống đó. Thậm chí, một số gia đình còn khuyên con gái rằng đừng nói hết mọi chuyện với chồng, phải giữ tiền riêng để phòng thân. Đàn ông Hàn Quốc sớm muộn cũng có thể thay đổi. Những lời khuyên như vậy không còn đơn giản nữa. Anh không chỉ đang đối diện với vợ mình, anh đang đối diện với cả một hệ thống phía sau, một hệ thống được vận hành bởi kỳ vọng của gia đình, bởi tiền, bởi cái gọi là hiếu thảo. Họ có thể không quan tâm anh làm việc vất vả thế nào ở Hàn Quốc. Điều họ quan tâm là tháng này tài khoản của họ nhận được bao nhiêu tiền. Và nếu một ngày dòng tiền đó dừng lại, thái độ của họ có thể thay đổi ngay lập tức. Lúc đó anh sẽ nhận ra một điều: người phụ nữ nằm cạnh anh mỗi đêm đang đứng giữa hai thế giới. Một bên là gia đình cô ấy, một bên là anh. Và đôi khi sự lựa chọn của cô ấy không đứng về phía anh. Vì vậy hãy tỉnh táo lại trước khi anh không còn gì để bị lợi dụng nữa. Bây giờ các anh chỉ còn hai lựa chọn: một là tiếp tục sống như trước đây, hai là đứng lên và lấy lại quyền làm chủ cuộc đời mình. Đừng sợ vợ buồn, đừng sợ cô ấy rời đi. Có một điều mà nhiều người đàn ông không biết: phụ nữ thường tôn trọng những người đàn ông mạnh mẽ và quyết đoán. Nếu anh càng yếu đuối, càng sợ mất cô ấy, thì sự tôn trọng sẽ dần biến mất. Nhưng nếu anh bình tĩnh và dừng lại những khoản tiền không hợp lý mà cô ấy vẫn ở lại bên anh, thì đó mới chính là tình yêu thật sự. Còn nếu mọi thứ thay đổi ngay khi tiền dừng lại, thì ít nhất anh đã hiểu rõ mối quan hệ đó thực sự dựa trên điều gì. Từ hôm nay hãy nắm lại quyền kiểm soát tài chính của mình. Đừng giao toàn bộ kinh tế cho người khác. Nếu anh không muốn một ngày tài khoản của mình trống rỗng và cuộc hôn nhân của mình biến mất, hãy thiết lập lại vị trí của anh. Anh là người làm ra tiền. Anh có quyền quyết định cách sử dụng nó. Một người vợ tốt sẽ cảm thấy yên tâm khi thấy chồng mình mạnh mẽ và có trách nhiệm với gia đình. Nhưng một người chỉ tìm kiếm lợi ích sẽ cảm thấy lo lắng khi thấy một người đàn ông đó đã tỉnh táo. Tôi là Eva, tôi đứng ở đây vì tôi chọn nói ra sự thật. Không phải tất cả phụ nữ Việt Nam đều như vậy, nhưng có những người đàn ông thật sự gặp phải tình huống này. Tôi không đứng về phía sự lợi dụng, tôi đứng về phía một cuộc hôn nhân công bằng và tôn trọng. Tôi ở bên Ji-chak không phải vì tiền của anh ấy, mà vì anh ấy là một người đàn ông biết giá trị của chính mình và biết cách bảo vệ cuộc sống của mình. Một người đàn ông biết kiểm soát cuộc đời mình sẽ luôn được tôn trọng. Nếu anh muốn biết tình trạng hôn nhân của mình đang ở mức nào, hãy để lại bình luận. Hãy nói cho tôi biết điều gì đang xảy ra trong gia đình của anh. Tôi sẽ phân tích nó từ góc nhìn của một phụ nữ Việt Nam. Đừng để sự tử tế của anh trở thành cơ hội để người khác lợi dụng. Hãy đăng ký kênh và cùng tôi trở thành một trong những người đàn ông biết suy nghĩ và tỉnh táo. Từ bây giờ, cuộc đời của anh phải do chính anh cầm lái.